một tin nhắn của Đàm Tùng Vận chưa kịp đọc đã giày vò Hứa Khải suốt 10 năm. Có những tin nhắn không dài, không hoa mỹ, không mang dáng dấp của một lời chia tay hay một lời hứa, nhưng chúng lại có sức nặng đủ để đè lên trái tim một người suốt 10 năm trời. Tin nhắn của Đàm Tùng Vận gửi cho Hứa Khải hôm ấy chính là như vậy. Đó là một buổi tối rất bình thường, không có sự kiện lớn, không có ngày kỷ niệm đặc biệt, cũng không phải thời điểm cả hai đang giận nhau, chỉ là một ngày kết thúc chậm rãi như bao ngày khác trong cuộc đời bận rộn của những người sống giữa ánh đèn và lịch trình dày đặc. Điện thoại của Hứa Khải rung lên, tên cô hiện ra trên màn hình, quen thuộc đến mức anh không cần nhìn kỹ cũng biết là ai, nhưng cũng chính vì quá quen thuộc, anh nghĩ rằng có thể đọc sau cũng được. Một suy nghĩ rất nhỏ, rất đời thường, nhưng lại trở thành ranh giới giữa đã kịp và đã muộn. Anh đặt điện thoại úp xuống bàn, nghĩ rằng vài phút nữa thôi, khi xong việc, anh sẽ đọc. Chỉ vài phút, nhưng cuộc đời không vận hành theo cách con người tính toán. Vài phút ấy bị kéo dài thành vài giờ thành một đêm, và rồi, những ngày sau đó, mọi thứ cuốn anh đi như dòng nước xiết. Khi anh nhớ ra tin nhắn ấy, đã là lúc mối quan hệ của họ bắt đầu trượt sang một quỹ đạo khác. Không ai nói ra, không ai trách móc, nhưng những khoảng lặng bắt đầu xuất hiện nhiều hơn. Tin nhắn vẫn nằm đó, chưa đọc, chưa bị xóa, như một cánh cửa khép hờ mà anh không dám bước vào. 10 năm trôi qua, Hứa Khải đã đọc hàng ngàn tin nhắn khác. Tin nhắn công việc, tin nhắn xã giao, tin nhắn hỏi thăm, tin nhắn chúc mừng, tin nhắn chia tay, nhưng chỉ có một tin nhắn anh chưa từng mở, không phải vì quên, mà vì sợ, anh sợ nội dung của nó sẽ xác nhận điều anh vẫn né tránh suốt 10 năm, rằng có lẽ, ở thời điểm ấy, cô đã cần anh hơn những gì anh tưởng. Có những đêm, anh cầm điện thoại rất lâu, màn hình sáng lên rồi tắt đi, ngón tay lơ lửng trên cuộc trò chuyện mang tên cô, chỉ cần một cái chạm nhẹ, mọi thứ sẽ rõ ràng, nhưng rõ ràng đôi khi còn đau hơn mơ hồ. Theo năm tháng, tin nhắn ấy không còn là một tin nhắn nữa, nó trở thành một câu hỏi không có đáp án. Nếu hôm đó mình đọc kịp thì sao? Nếu mình trả lời ngay thì chuyện gì đã khác? Nếu cô ấy chỉ muốn nói một điều rất đơn giản thì sao? Không ai trả lời anh cả. Đàm Tùng Vận không bao giờ nhắc đến tin nhắn ấy, cô cũng không hỏi vì sao anh không trả lời. Sự im lặng của cô không phải là oán trách, mà là một dạng tôn trọng khiến anh càng day dứt hơn, bởi im lặng đôi khi là lời chia tay dịu dàng nhất. 10 năm không phải là quãng thời gian ngắn, đủ để một người thay đổi, đủ để trưởng thành, đủ để học cách sống tiếp, nhưng có những thứ không chịu già đi cùng thời gian. Tin nhắn ấy vẫn ở đó, nguyên vẹn, chưa đọc, như một mảnh đời bị bỏ quên. Có lúc anh tự an ủi mình rằng có thể nội dung chẳng có gì quan trọng, có thể chỉ là một câu hỏi vu vơ, một lời chúc ngủ ngon, một câu nói không đủ sức thay đổi điều gì, nhưng cũng có lúc anh không dám nghĩ tiếp, bởi nếu đó là một lời níu kéo, thì 10 năm qua, anh đã sống với một sai lầm không thể sửa. Theo thời gian, tin nhắn ấy không còn gắn với Đàm Tùng Vận nữa, nó trở thành biểu tượng của tất cả những điều đáng lẽ đã có thể xảy ra nhưng đã không. Mỗi khi đứng trước một ngã rẽ mới trong cuộc đời, anh lại nhớ đến nó, nhớ đến việc mình đã từng chọn trì hoãn, và việc trì hoãn đôi khi chính là lựa chọn nguy hiểm nhất. Anh hiểu ra rằng, không phải mọi mất mát đều đến từ chia tay, có những mất mát đến từ việc không kịp nói gì cả. 10 năm sau, và một buổi tối rất giống buổi tối năm ấy, Hứa Khải lại cầm điện thoại trên tay. Cuộc trò chuyện cũ nằm sâu trong danh sách, tin nhắn ấy vẫn ở đó, chưa đọc. Anh không còn trẻ nữa, không còn vội vàng, cũng không còn mong chờ điều gì thay đổi. Anh mỉm cười rất nhẹ, không phải vì đã quên, mà vì đã chấp nhận. Có lẽ, một số tin nhắn không được sinh ra để đọc, chúng được sinh ra để nhắc con người rằng đừng chần chừ trước những điều quan trọng. Cuối cùng, Hứa Khải không mở tin nhắn ấy, không phải vì không đủ can đảm, mà vì anh hiểu rằng, ý nghĩa của nó không nằm ở nội dung. Ý nghĩa nằm ở việc nó đã dạy anh cách trân trọng hiện tại, dạy anh rằng có những khoảnh khắc, chỉ cần chậm một nhịp thôi, mọi thứ sẽ trôi xa mãi mãi. Tin nhắn ấy vẫn nằm yên trong điện thoại, như một dấu chấm lặng, không ồn ào, không kết luận, và có lẽ, chính vì không được đọc nó mới có thể ở lại trong đời anh lâu đến thế. Không ai nhìn thấy tin nhắn ấy, không ai biết nó tồn tại, nhưng trong cuộc đời Hứa Khải, nó xuất hiện ở rất nhiều nơi. Trong những buổi phỏng vấn dài, khi người ta hỏi anh về thời điểm đáng tiếc nhất trong đời, anh luôn dừng lại lâu hơn một nhịp, không phải vì không có câu trả lời, mà vì câu trả lời ấy không thể nói thành lời. Trong những lần đứng trước gương chuẩn bị ra sân khấu, có khoảnh khắc anh chợt nghĩ, nếu hôm đó mình đọc tin nhắn ấy sớm hơn, mình có đang đứng ở đây một mình không? Tin nhắn chưa đọc ấy, kỳ lạ thay, lại len vào những chỗ không liên quan nhất. Khi anh nhìn thấy ai đó cười giống cô, khi nghe một bài hát cũ, khi vô thức mở điện thoại lúc nửa đêm rồi lại tắt, nó không làm anh đau dữ dội, nó làm anh mệt mỏi một cách âm thầm. Có một giai đoạn, anh tự hỏi mình, có phải mình đang phóng đại mọi thứ không? Có thể tin nhắn đó chỉ là một câu rất bình thường, nhưng càng nghĩ, anh càng nhận ra một điều khiến anh đau không phải là nội dung của tin nhắn, mà là việc anh đã không chọn đọc nó khi còn kịp. Sự dày vò đến từ ý nghĩ rằng, ở thời điểm đó, có một người đã chủ động bước về phía anh, còn anh thì quay mặt đi không phải vì không yêu, mà vì tưởng rằng vẫn còn thời gian.
Thời gian, hóa ra, không kiên nhẫn như con người nghĩ. Trong những năm sau đó, Hứa Khải vẫn yêu, vẫn bước vào những mối quan hệ mới, vẫn cố gắng sống như một người đã đi tiếp, nhưng có một điều anh không nói với ai, mỗi lần nhận được tin nhắn từ người khác, anh đều đọc rất nhanh, không phải vì háo hức, mà vì sợ lặp lại cảm giác năm ấy, sợ một dòng chữ nữa bị bỏ lỡ, sợ một khoảnh khắc nữa bị trượt qua tay chỉ vì nghĩ rằng, để sau cũng được. Tin nhắn của Đàm Tùng Vận đã vô tình dạy anh một bài học quá đắt, đừng trì hoãn những cảm xúc chân thành. Trong 10 năm, có không ít lần Hứa Khải tự tưởng tượng có thể cô chỉ viết anh có mệt không, hoặc hôm nay em nhớ anh, cũng có thể đó là một câu rất ngắn, em sợ, và cũng có lúc anh nghĩ có lẽ đó là một lời tạm biệt rất nhẹ đến mức nếu đọc vào lúc đó, anh có thể đã níu lại được. Nhưng tất cả chỉ là tưởng tượng, không cái nào được xác nhận, không cái nào được phủ nhận, chính sự mơ hồ ấy mới là điều kéo dài nỗi đau đến 10 năm. Phải rất lâu sau, rất nhiều biến cố, Hứa Khải mới hiểu ra một điều, anh không thể sống mãi trong vai người đã, lẽ ra nên làm khác. Anh bắt đầu học cách tha thứ cho bản thân của 10 năm trước, một người trẻ hơn, bối rối hơn, chưa hiểu rằng tình cảm cần được nắm lấy ngay khi nó gõ cửa. Anh hiểu rằng, nếu không có tin nhắn ấy, có lẽ anh đã không trở thành người của hiện tại, một người biết lắng nghe, biết đọc, biết phản hồi kịp thời. Sự dày vò dần dịu lại, không biến mất nhưng không còn nhói lên mỗi khi nhớ tới. Đến một ngày, Hứa Khải nhận ra mình có thể nhắc đến tin nhắn ấy mà không thấy nghẹn cổ. Nó không còn là nỗi hối hận dữ dội, nó trở thành một kỷ niệm buồn nhưng yên, như một cuốn sách chưa từng mở, nhưng đã được đọc bằng cả trí nhớ và cảm xúc, như một cánh cửa không bước qua, nhưng đã dạy anh hiểu rằng có những cánh cửa, nếu không mở kịp, sẽ không bao giờ mở lại được. 10 năm sau ngày tin nhắn được gửi, Hứa Khải nhìn lại cuộc đời mình và chợt nhận ra, nỗi đau lớn nhất không phải là mất một người, mà là không biết mình đã từng có thể giữ người đó hay không. Tin nhắn ấy, chưa đọc, đã trở thành một phần rất riêng của cuộc đời anh. Không ai chạm vào, không ai biết, nhưng nó đã âm thầm góp mặt trong từng quyết định, từng lựa chọn, từng sự trưởng thành. Và có lẽ, đó là cách dịu dàng nhất để một người từng xuất hiện trong đời anh ở lại. Hứa Khải mở tin nhắn ấy vào một buổi chiều không có gì đặc biệt. Không phải ngày kỷ niệm, không phải ngày mưa, cũng không phải khoảnh khắc cao trào của cuộc đời. Chỉ là một buổi chiều rất bình thường, khi anh đã già. Tóc anh đã bạc nhiều hơn đen, đôi tay từng quen cầm kịch bản giờ run nhẹ khi lướt trên màn hình điện thoại cũ. Chiếc điện thoại ấy đã được đổi qua không biết bao nhiêu đời máy, nhưng bằng một cách kỳ lạ, tin nhắn đó vẫn còn ở đó, như thể nó cũng già đi cùng anh. Anh không còn sợ nữa, cũng không còn vội, chỉ có một cảm giác rất lạ, bình thản. Ngón tay anh chạm vào tin nhắn, màn hình sáng lên, dòng chữ hiện ra, không dài, không bi kịch, không có lời níu kéo, chỉ là nếu một ngày anh đọc được tin nhắn này, em hy vọng lúc đó anh đang ổn. Hứa Khải nhìn dòng chữ rất lâu, không khóc, không thở dài, không có tiếng nấc nào xuất hiện, chỉ có một cảm giác ấm ấm lan chậm trong lồng ngực, như một cái chạm rất nhẹ từ quá khứ. Anh chợt hiểu ra, tin nhắn ấy chưa từng muốn giữ anh lại, nó chỉ muốn đảm bảo rằng anh không bị tổn thương. 10 năm, 20 năm, rồi cả một đời, anh đã tự giam mình trong suy đoán, trong hối tiếc, trong giá như. Trong khi người gửi tin nhắn ấy, ngay từ đầu, đã chọn cách buông tay dịu dàng. Hứa Khải khẽ cười, một nụ cười của người đã đi gần hết đường, cuối cùng cũng hiểu có những tình yêu không đến để ở lại mà đến để dạy ta cách yêu tử tế hơn về sau. Anh khóa màn hình, lần này, không phải vì trốn tránh, mà vì đã đủ rồi. Đàm Tùng Vận chưa từng hỏi anh có đọc tin nhắn đó không, không phải vì không quan tâm, mà vì cô đã tự trả lời được từ rất sớm. Cô biết Hứa Khải, biết anh lúc đó còn trẻ, biết anh không giỏi đối diện với cảm xúc quá trực diện. Và chính vì biết, nên cô chọn im lặng. Tin nhắn ấy, đối với cô, không phải là lời cầu xin, nó là một cách nói lời tạm biệt mà không làm người kia đau. Cô không nhắc lại vì cô không muốn biến tình cảm của mình thành gánh nặng cho ai. Có những yêu thương, nếu nói ra đúng lúc sẽ là hạnh phúc, nhưng nếu nói ra sau đó, chỉ còn là áp lực. Cô hiểu rất rõ điều đó. Những năm sau này, khi có người vô tình nhắc đến anh, cô chỉ mỉm cười. Không buồn, không tiếc, chỉ là một nụ cười của người đã đặt một phần thanh xuân xuống, rồi bước tiếp. Cô không nhắc lại tin nhắn ấy vì nó đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Nó không cần được xác nhận, không cần được hồi đáp, không cần trở thành câu chuyện để kể lại. Trong lòng Đàm Tùng Vận, tình yêu trưởng thành là như vậy, đến nhẹ, đi êm, và không làm tổn thương ai kể cả khi không ở bên nhau. Nếu Hứa Khải có đọc được tin nhắn ấy hay không, đối với cô, không còn quan trọng nữa. Quan trọng là cô đã từng chân thành, và anh đã từng là người khiến cô đủ dịu dàng để nói lời buông tay. Ở hai nơi khác nhau, trong hai cuộc đời khác nhau, có hai người từng chung một khoảng thanh xuân. Một người giữ một tin nhắn chưa đọc suốt 10 năm, một người gửi một tin nhắn rồi chưa từng nhắc lại. Không ai sai, chỉ là thời điểm không trùng nhau, và có lẽ đó chính là hình dạng thật sự của tình yêu trưởng thành. Không phải lúc nào cũng ở bên nhau, nhưng luôn để lại cho nhau một khoảng ấm đủ để nhớ, đủ để sống tiếp và đủ để mỉm cười khi đã rất già.